Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Golden Boost. Và lời đầu tiên cho phép tôi, Trung Hiếu, thay mặt toàn thể đội ngũ làm kênh đánh giá trên chân Golden Boost Review cũng như là chuỗi cửa hàng Hùng Sport, xin chúc quý vị và các bạn có một năm mới an khang thịnh vượng, sức khỏe dồi dào và vạn sự như ý. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau review Adidas Predator Edge.1. Vâng, các bạn không nghe nhầm đâu, không dây, nhưng mà bây giờ nó là .1 rồi. Và ngay bây giờ hãy cùng bắt đầu thôi. 275g cho một chiếc size 42/3. Và với anh em nghe thấy cân nặng này đã cảm thấy là nặng rồi. Nhưng mà sau khi review con Copa Sen.1 xong thì tôi sẽ không tin vào cái gì nó xuất hiện ở trên cân đâu, mà trải nghiệm trên chân mình mới thực sự là quan trọng. Và với một cái bộ đế mềm mại và một bộ đệm êm như thế này thì tôi khá chắc đây là một mẫu giày sẽ đem lại một cái sự mềm mại trên chân. Đầu tiên chúng ta phải nói về bộ đệm của mẫu giày này khi không còn là đệm EVA thường như đời trước nữa mà đã là đệm Bounce rồi đây. Và Bounce này thì khác hoàn toàn với loại cứng như gạch ở Copa 19 và 20.1 nha. Đệm của Edge.1 đã dày dặn, ấn vào đún tay tạo nên cảm giác siêu êm và có nhiều độ nảy. Có anh em lo rằng là đế đệm này sẽ dễ bong. Cá nhân tôi thì không cho rằng là như vậy, cảm nhận của tôi cho thấy là rất bền bỉ đấy. Bộ đế và đinh thì rất mềm luôn đó nha. Ấn tay vào những chiếc đinh chúng ta cũng có thể cảm thấy được độ mềm của chất liệu đế này. Uốn nắn cũng rất dễ nữa. Mới đập hộp mà như thế này thì sau khi thuần rồi lại còn mềm hơn nữa luôn. Không còn thiết kế đế chia đôi như là 20 cộng và Freak cộng nên sẽ không có phần đế phụ rất cứng lót ở bên trong. Không lo gãy đế nữa rồi anh em nha. Tổng thể đế của Edge.1 đem lại một cái nhìn mượt mà và xuyên suốt. Và cái cục màu đỏ ở đây là gì thế nhỉ? Và theo như tôi có tìm hiểu thì ở trên bản FG có một cục màu trắng được gắn ở đầu mũi. Hãng bảo rằng nó sẽ làm tăng một chút trọng lượng cho phần chân trước để giúp tăng lực cho những cú sút của chúng ta. Wow, nghe hấp dẫn phết. Và sang bản TF chúng ta cũng có một cục màu đỏ và tôi cho rằng công dụng của nó cũng tương tự như vậy. Và bây giờ thì hãy chuyển lên trên phần upper nào. Tôi muốn nói về cái cổ chun này đầu tiên. Có một điều rõ ràng là nó không xịn sò, dày dặn nhiều chất chun và không có giãn nhiều như là Freak cộng, nhưng mà vẫn cứ là đủ ổn anh em nha. Lớp phủ bên ngoài lớp sợi dệt là phần khiến tôi cau mày một chút xíu vì cảm giác nó hơi dày và lì lúc mới đập hộp anh em ạ. Và rõ ràng là nó không đem lại cảm giác uyển chuyển đến mức điểm 10 như là trên Freak cộng. Nhưng mà dù sao đi nữa thì với upper của một đôi giày 3 củ thì tôi vẫn nhìn thấy tiềm năng để trở nên ngon lành từ nó. Và upper này phải thuần 2 đến 3 trận mới cảm thấy ngon nghẻ được nha. Và đây là nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, đó chính là khu vực Zone Skin. Nó thay thế cho Diamond Skin xuất hiện ở trên Predator 20 cộng và Freak cộng nha. Và như các bạn có thể thấy, nó là những đường vân cao su được làm nổi lên trên bề mặt upper. Và cá nhân tôi thấy là cái độ mềm của nó sẽ nằm ở giữa đôi Freak cộng và đôi 20 cộng nha. Những đường vân bao phủ toàn bộ các điểm nóng trên upper. Bất kỳ khu vực nào bạn dùng để chạm bóng thì Zone Skin có mặt. Và nếu như anh em thấy thiết kế này và phối màu này quen thuộc thì đúng đấy. Tôi cho rằng là nó được lấy cảm hứng từ Predator Lethal Zone từ năm 2012 và cũng có thể là kỷ niệm 10 năm của LZ cũng nên. Mới sờ qua thì những đường vân này đem lại một độ gắt kém hơn là gai anh em ạ. Và độ gãi ngứa thì cũng không còn sướng nữa rồi. Sẽ có câu hỏi đặt ra là liệu cái Zone Skin này nó có bong ra không? Nó có bong nguyên cả đường này không? Thì cá nhân tôi thấy là sờ trên tay cũng khá là tín đấy các bạn ạ. Anyway, nhưng mà chúng ta không thể nào mà nói mạnh được đúng không nào? Tất cả những cái gì mà thuộc dạng là gắn lên trên bề mặt upper như thế này thì nó cũng sẽ có những cái rủi ro nhất định. Hỗ trợ về bám bóng, kiểm soát bóng, đi bóng, cứa lòng, úp mu. Và đó chính là cái công dụng của cái Zone Skin này. Wow. Và đó là những gì mà Adidas đã bảo với chúng ta như vậy. Còn về thực tế như thế nào thì hãy sang phần trên chân xem nha. Lần đầu tiên xỏ vào đôi này phải gọi là cực kỳ khó luôn các bạn ạ. Và cái độ khó đó tôi đánh giá ngang ngửa với cả Mercurial Vapor 14 Pro. Nhưng mà anh em đừng lo nha, xỏ một vài lần hay là anh em chỉ cần đá một trận thôi là nó đã dễ xỏ hơn rất là nhiều rồi. Tôi là một người quen đế cao nên bộ đế này tôi thấy bình thường như cân đường hộp sữa. Êm ái và đàn hồi luôn là đằng khác. Mới xỏ thôi mà đã phải gật gù rồi. Ui chà, chân bè đâu vào đây anh em ơi. Khác biệt hoàn toàn so với form của đời trước. Vùng lòng bàn chân cực kỳ thoải mái ngay từ lần đầu tiên xỏ luôn. Và có lẽ không cần phải thuần khu vực này. Trước đây với 20 cộng và Freak cộng thì ban đầu tôi chỉ xỏ được tầm khoảng 10-15 phút là chân đã đau nhức cực kỳ. Cảm giác gác bàn chân như không thở được vì bó quá và phải tháo ra. Chỗ bị bó, bị tê duy nhất của tôi đó chính là khu vực ngón út. Nhưng nó lại là quá đơn giản luôn anh em ạ. Cứ chơi là sẽ hết. Và tôi không khuyến khích anh em hơi nước sôi đôi giày này nha. Tôi có cảm thấy là không nên đấy. Chẳng may hơ lâu quá hay làm sao nó đi một mảng Zone Skin thì buồn thối ruột luôn. 2 trận đầu tiên bên cạnh việc tê ngón út thì khu vực lòng bàn chân cũng khá là mỏi. Và 2 trận đó tôi đều hoạt động với cường độ cao nên mỏi là có thể hiểu được. Sang đến trận thứ 3 đến mềm ra thì đã hết hoàn toàn cảm giác đó rồi nha. Và ở thời điểm hiện tại thì upper cũng rất thoải mái rồi anh em ạ. Mềm mại nhưng vẫn có một độ tín nhất định. Không nhiều sự uyển chuyển và mỏng như là 2 đời trước. Tôi cho rằng là không ai có thể chê được cảm giác của upper này sau vài trận, trừ những người chân thon ra. Cá nhân tôi thấy khá là giống Elite 7 nè, mà dày dặn hơn chút xíu. Nhưng cũng phải nói rằng là nó không quá ngon một cách nổi bật. Một điểm nữa để tôi nói rằng là nó ngon không quá nổi bật, đó lại là khu vực Zone Skin. Ok luôn là những đường vân này đem lại cảm giác bóng tốt nhờ sự ma sát tốt với bóng, cảm giác dính chân khi mà kéo bóng, đẩy bóng, ngoặt bóng cũng sẽ đem lại những cảm giác ngon lành không kém gì những đời trước.
Và tôi xin nhắc lại một lần nữa là anh em nên chơi những quả bóng mới hay là bóng vỏ sần như là Moten, Nike, Adidas thì sẽ cảm nhận tốt nhất cái chất liệu Zone Skin này. Nhưng mà điều theo quan điểm cá nhân của tôi đã làm giảm đi sự đặc biệt của Zone Skin đó chính là mật độ của nó. Quá nhiều những đường vân được sắp xếp ở gần nhau nên cảm giác upper như dày thêm một khúc vậy. Nó không đem lại cảm giác gai, upper gai trùng trùng điệp điệp như là trên Freak cộng. Vậy nên nếu gu của anh em là upper da thật, upper thật là mỏng đem lại cảm giác chân trần thì có lẽ S.1 không phải là sự lựa chọn có thể làm cho anh em hài lòng. Và anh em nhớ nha, tôi không hề nói cảm giác bóng của đôi giày này là không tốt. Còn nếu anh em muốn có những sự đầm, một chút dày dặn nhưng đem lại cảm giác bóng tốt theo kiểu siêu ma sát một cách thật là uầy, cháy nhờ thì S.1 là mẫu giày dành cho anh em. Bộ đế ban đầu cũng sẽ đem lại cảm giác cồng kềnh và anh em phải làm quen với nó. Với những ai quen đế cao thì nó không cao một cách bất thường đâu anh em nha. Chúng ta, hội những người chơi giày đế cao thì vẫn cứ là ổn, vững chãi luôn đấy. Một điểm cộng nữa đó là đế trước thấp. Nó cũng khiến cho tôi cảm thấy việc phất bóng hay xoay sở với đôi giày này là dễ làm quen. Ban đầu tôi đi Puma Ultra 1.3 Pro Case hay là Phantom GT Pro nó còn cồng kềnh hơn thế này. Không sức gót, không nhấc gót và đặc biệt tôi phải lưu ý lại với anh em này. Không phồng mũi. Không biết là FG như thế nào chứ tôi show lại cho anh em cái đoạn mũi của bản .1 TF này. Yes, nó thấp và cá nhân tôi cho rằng là sẽ không ai cảm thấy bị phồng mũi với thiết kế như thế này đâu nha. Chạy bon thì đừng hỏi luôn. Đệm này dày, nảy nên bứt tóc sướng, nhưng có điều là phần đế ở khu vực nhón chân được làm từ chất liệu thiên về sự ôn hòa hơn, nó sẽ không tạo ra nhiều phản lực như là DX. Tôi biết anh em kiểu gì cũng sẽ hỏi là liệu S.1 nó đã khắc phục được cái tình trạng còn tồn đọng ở trên Predator Freak cộng và 20 cộng hay chưa? Đó là cái tình trạng mà lót trơn và phanh theo phương ngang thì chân sẽ bị dịch sang khỏi cái lót và chạm vào phần bên trong của upper giày. Thì với đôi này tôi hoàn toàn là không có cảm giác đó rồi nữa nha. Mặc dù là cái lót của nó cảm giác là nó vẫn sẽ có những cái sự trơn trượt, nhưng mà bởi vì cái upper này được phủ một cái lớp dày hơn và tôi cảm giác là nó sẽ giữ form tốt hơn. Và đó chính là cái dấu hiệu của cái việc là bạn sẽ không bị lệch sang hai bên khi mà di chuyển nha. Nó phải tê, nó phải hơi tức ở cái phần ngón út các bạn ạ. Nhưng cá nhân tôi cho rằng là sau khoảng tầm 5 đến 7 trận, anh em bắt đầu nên sử dụng tất chống trơn với đôi giày này để có một trải nghiệm tốt nhất nha. Sút thì thôi, có khen nữa thì cũng hết cả mực, vì cá nhân tôi thấy ưng cực kỳ luôn rồi. Đầm nên là ra chân uy lực thật sự luôn. Những vân cao su trên upper nói thật là nó có làm cho những cú sút sướng và cuộn hơn đấy anh em ạ. Vậy thì liệu Predator S.1 có phải là một mẫu giày đáng để trải nghiệm hay không à? Với tôi là một người thích và hợp chân với đế cao, thế nên là tôi đánh giá đây là một mẫu giày cực kỳ đáng trải nghiệm nha. Nó đã khắc phục được những điểm yếu còn tồn đọng ở những đôi Predator đời trước, ví dụ như là cái đế chia đôi, nó không còn cái tình trạng là gãy cái phần đế phụ bên trong nữa, cũng không còn cái tình trạng là chân bị xô dịch sang hai bên nữa. Và đồng thời là nó cũng giữ nguyên được những cái gì đã làm nên thương hiệu của Predator ở đời trước, đó chính là cái sự bám bóng cực kỳ là khủng khiếp tới từ cái upper này. Và bên cạnh đó thì nó cũng đã có một cái bộ đệm êm ái hơn. Thì sẽ có những các quan điểm trái chiều về việc này, nhưng với cá nhân tôi là một người thích đế cao thì cái đệm dày và êm như thế này tạo ra cảm giác cho tôi rất là sướng khi chạy các bạn ạ. Và một lần nữa thì cái việc là thêm một cái phần cao su ở đây để gia tăng thêm trọng lượng cho cái phần đầu mũi của giày để giúp cho chúng ta có những cú sút căng hơn, liệu nó có hợp lý không ạ? Cá nhân tôi thì không biết là liệu sẽ có những cái sự khác biệt như thế nào khi mà có hay là không có cái phần màu đỏ này. Nhưng mà phải khẳng định lại rằng Predator S.1 là một đôi giày sút cực kỳ sướng luôn. Mặc dù là đế cao như thế này nhưng mà trải nghiệm với tôi ở trên mẫu giày này là cực kỳ vững chãi nha. Và một điều nữa đó chính là cái phần đế ở phần chân trước như thế này, nó được làm mỏng, không dày đâu các bạn ơi. Nó không dày như kiểu con Phantom GT mà nó thực sự là cái phần này nó mỏng các bạn ạ. Nhưng mà nó vẫn đem lại một cái sự đàn hồi vừa đủ đẹp để cho chúng ta vừa cảm giác chạy sướng, nhưng mà cũng không làm mất đi cái cảm giác khi mà chúng ta phất bóng, chúng ta chuyền bóng nó cũng sẽ không bị xẹt đâu. Mà cá nhân tôi cảm thấy rằng là đế này vẫn rất là ok, nó vẫn giữ cho những cái đường chuyền của tôi có một sự chính xác cao. Và chân tôi là dài 25,5 cm, ngang là 10,5 cm, đo khi đã đi tất và được tính là bè nhiều. Tôi đi cực kỳ thoải mái với size 40 2/3 nha. Và tôi khuyến khích anh em là anh em hãy đi chu size với đôi giày này. Như kiểu Predator đời trước, anh em đi size nào thì đôi này cũng đi size đó nha. Việc tôi có thể mua được và trên tay đôi giày này rất sớm có một phần rất quan trọng tới từ toàn thể anh em đã mua giày tại Hùng Sport. Xin cảm ơn anh em cực kỳ nhiều về điều đó nha. Và nếu như anh em muốn pre-order mẫu giày này hay là nhiều mẫu giày khác tới từ Nike, Adidas, Puma, Mizuno thì địa chỉ cần ghé đó là Hùng Sport nha. Và đây là một cửa hàng bán giày bóng đá chính hãng vô cùng uy tín, giá cả phải chăng, mẫu mã đa dạng, có chính sách đổi size đổi mẫu cho anh em từ xa và chính sách trả góp cho anh em nữa. Link Facebook và link website là hungsportstore.vn tôi sẽ để ở dưới phần mô tả nha. Anh em hãy nhớ bấm vào để ghé xem. Và trên đây là tất cả những đánh giá của chúng tôi về Adidas Predator X.1. Và nếu như các bạn có sở hữu mẫu giày này và có những đánh giá khác tôi, làm ơn hãy để lại ý kiến ở dưới phần bình luận để cho những anh em vào sau có cái nhìn đa chiều hơn về mẫu giày này nha.
Và cuối cùng thì đừng quên thích video này và đăng ký kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những video nào ra mắt trong tương lai. Và ngoài ra ở bên này các bạn có thể thấy là một danh sách phát các video review giải bóng đá chính hãng mà tôi đã làm từ trước. Hãy kích vào để xem thêm nha. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo.